Xin chào Hoàng Yến. Chào Dustin. Nghe giọng giống ai? Chưa đoán ra. Hôm nay các em sẽ được thử một cái thử thách rất đặc biệt. À, Nam Trung gần giống rồi, gần giống rồi đấy. Làm sao mới giống? Các em sẽ được thử thách rất đặc biệt. Và điều này đòi hỏi một tư chất của một ngôi sao. Anh Nam Trung nhấn nhá, hay lắm. Ngôi sao. Còn Hoàng Yến thì sao? Thì nói chung là vô cái chương trình này á, thì mình được đầu tiên là học hỏi từ anh Nam Trung này, cách ăn nói, cách nhả chữ làm sao nói mà chậm lại. đúng rồi, nói chậm lại, quá. đúng rồi, chính xác. Yến có thấy là Yến nói nhanh đâu. Đúng, nhả chậm lại rồi đó. Chậm lại hơn hồi xưa rồi đó. Rồi xưa nói nhanh lắm này sao? Ủa mày làm gì vậy? Nói gì mà không nghe cái gì Đó, ngay cái bản thân mình lên mình coi lại mình cũng không hiểu mình nói cái gì luôn. Nhưng mà trên TV là nói chậm lắm rồi, tại vì ít nói hơn rồi. Thật ra mình cũng không có ít nói, nhưng mà vấn đề là có những cái mà người ta đã nói rồi thì mình không muốn lặp lại. Và nếu chắc chắn như mình lặp lại những cái ý người khác mình sẽ lựa chọn. Và mình chỉ muốn chắc lòng những cái ý nào mà nó đủ thôi. Bởi vì đây chương trình này lần này là của những bạn thí sinh đã có kinh nghiệm. Chính vì điều đó mà mỗi người mà khi mà trao đổi ra những cái ý cần thiết thôi. Còn không phải thì nếu không cần phải nói nữa. Nói chung là nói ít mà làm nhiều. Đa số là vậy. Rồi bây giờ làm thử đi. 30 giây tạo dáng được nhiều nhất. Bây giờ Yến thị phạm cho Dustin đi. Nhưng mỗi đạo cụ đặc biệt. Rồi Hôm nay đạo cụ đặc biệt chính là cái thau. Đây là cái đạo từ cái cụ. khăn từ cái thau. Ủa bây giờ có cái thử thách nào mà chụp hình cái thau chưa? Chưa đúng không? Bây giờ mình phải làm sao thật high fashion nha. High fashion hơn là Kokorocha. Cái thau vừa quá cả làm Làm được không? Ok, Bây giờ chơi. cố vấn chuyên môn có làm được không? Chơi thôi. Đúng không? Làm được đúng Thì không? chơi thôi. Chơi hết. Sợ gì phải xoắn nhờ. nha. Sợ gì phải xoắn không Ok nặng phết ha. đấy. Bây giờ chúng bắt đầu đếm nha. Không? Cố vấn Mấy chuyên này môn hả? Hoàng Yến sẽ làm thị phạm tạo dáng nhiều kiểu nhất trong vòng 30 giây. Bắt đầu. Murder, kill anybody you heard. Fun for nobody but say a word. Catwalk, we gonna catch you a earn. Murder, all in a diva is a burn. They say fashion kills. They say fashion kills. It's a murder scene. They say. They say. They say. Vậy nó phải chịu cho Dustin là làm sao để mình tạo được những cái dáng nhanh vậy nhưng mà không bị lỗi. Vậy thì bây giờ thì Dustin sẽ phải làm cũng như những gì nó làm cùng với một cái khăn này. Cái khăn lụa đó hả? Đẹp hơn rồi, sướng hơn rồi, đỡ tôi làm cái thao bự quá. Chuyện nhỏ. Nhưng mà Yến là cố vấn chuyên môn, Dustin không có biết cái gì. Dustin chỉ có làm bằng bản năng thôi. Bây giờ Yến có thể cho Dustin những cái bí quyết tạo dáng thật là chuẩn. Thì nếu mà để làm như vậy á thì mình đầu tiên chỉ bí quyết đơn giản lắm. Mình phải làm từ trái qua phải hoặc từ phải qua trái. 1, 2, 3, 4, 5 đó. Ok. Trả lời. Thì cái hướng của mình sẽ là như vậy. Và sẽ có 4 hướng không? Phải, trái, lên, xuống. Nhá. 4 hướng, cái xoay 4 hướng. Đúng rồi, nhưng mà mỗi lần mình làm một cái dáng tay khác nhau thì nó sẽ làm những cái dáng này. Rồi em chuẩn bị sẵn sàng đếm đi. 3, 2, 1, bắt đầu. Từ từ ơi. Đổi mình cho khác đi, đừng ống kính nữa. Rồi mặc ống kính ở đâu, quay ống kính mà không mình đấy. Tìm kỳ vậy. Mút rồi vô. Được cố vấn chuyên môn. Cũng được, mình dáng lạo không hiểu sao ra. Ra là hồi xưa cũng làm mẫu chứ bộ. Chân cũng dài chứ bộ. Nhưng mà lúc dài lúc ngắn. Thôi là sao? Chuyện gì vậy? Chơi vui vậy thôi. Bây giờ phải làm nước chứ. Yến thường uống gì? Yến hả? Yến tôi uống rượu đế thôi, Oh my god. Ở đây chắc không có rượu đế mới nói vậy đúng không? Không biết là không rượu đế mới nói vậy. Cái gì cũng uống được đúng không?
Nói chung là cũng uống được mà tùy. Để Xương xương thì được, cái mà uống quá là chết. có hay đi mua túi giả không? Đây là túi Hermes hàng fake loại 1. Kiếm ở đâu? Đường Nguyễn Trãi nhiều lắm không? Ồ, Cái lại Nguyễn một Trãi kỳ vậy, lại một phải giống thiệt lắm chứ mà cái Hermes đâu dây kéo đâu. Một để nhà, cái này lại nhiều. Con đường Nguyễn Trãi nó tượng trưng cho cái con đường gì? Thời trang, nó bán nhiều. Bán nhiều đồ sống nhạc rồi đó hả? Cái đó là Nguyễn Trãi quận 5. Còn cái này là Nguyễn Trãi quận nhất nha cưng. Bình tĩnh phân biệt được. Ok. Tôi thấy là Yến là một người yêu thời trang, cho nên là trong menu của Sri á nó có một cái món gọi là Nguyễn Trãi. Món nào nó cũng có tên đường hết á. Đúng rồi. Mỗi đường nó có đặc trưng riêng. Cái món này là Nguyễn Trãi là mình sẽ Có cái túi không? túi mình uống bằng cái túi luôn. Hả? Gọi là nó recommend cho hot boys và hot girls, đúng không? Thích hàng hiệu nhưng mà không có tiền. Sống ảo thì mình có thể mua túi hàng hiệu loại 1. Thực ra là có rất là nhiều màu nhưng thấy cái màu này họ Màu tím cũng được mà năm nay cũng mang mốt màu tím mà. Bôi môi thâm thì nói chuyện chị đúng đó. rồi đó. Bôi cái môi thâm đó rồi hãy nói chuyện với chị. Ở đâu pha nước cũng được, nhưng cái quan trọng là nó đem đến những cái bất ngờ, những cái phần trình bày nó lạ mắt. Thì món này tên là Nguyễn Trãi ha. Nói thiệt rồi. Là ha. Đầu tiên là mình lấy mình pha cho một cái thố như thế. Đúng rồi chứ, rất cái to. đúng rồi, đúng rồi. Banh cái vỏ là ụp mặt vô uống thiệt rồi. Thiệt. Mà sao? Sau đó mình sẽ cân bằng lại bằng vị chua. Đâu được không? Cranberry juice. Stoli. Và mình sẽ có peach liquor là cái rượu mà được làm từ đào, mùi đào. Khuấy. Nhưng mà nó lạ lắm. Bubbling wine. Ồ, rồi nó pha nữa rồi đó. Hot một tí. Tới cái phần mình trang trí vô cái túi này. Là cái túi của Yến. Ở trong đây nó sẽ một con cái đèn. Tại vì mình phải làm cho nó rất lớn. Ok. Đúng ụp mặt cái túi uống thiệt. Là cái món này là ai muốn uống, ai order món này là cũng được nguyên cái túi vậy đó hả? Đúng rồi. Có mấy màu lận. Ồ, mỗi lần này đem ra là bưng ra vậy. Đến đây không ai hiểu gì hết. Hay. Ý tưởng của ai hay nha. Khói. Bubbling. Trời, này giống khí độc đó. Giống kiểu giống trong phim đó mà tiên nữ đi tắm đó, hay một người tắm rồi vậy nè, hồ sùi bọt cái đổ này vô đó. Nguyễn Trãi. Khu phố. Thời trang. Dành cho Hoàng Yến. Mai mốt tới đây là nhìn cái món này là nhớ tới Dustin nha. Tại vì bút mày phải không? Uống hết 100% hay sao vậy? Từ từ thưởng thức thôi. Uống tới hết show cũng còn chưa xong. Chưa chết không sao? Phải có thần thái chứ, mình là cố vấn chuyên môn phải thần thái đó. Cũng lý phải thần thái. Không mà thiệt sự nha, Hoàng Yến mất tích lâu quá trên truyền hình đó. Thứ 2, 13 tới giờ không phải mất tích mà là mình không có phải là người giống như là không bằng người mẫu nữa để vào để là đi hát, hay không bằng người mẫu nữa là để làm diễn viên, hay là để làm kinh doanh. Không có nghĩa là mình không đi tìm một cái gì đó để mình tiếp tục nổi tiếng, thì mình không thích. Mình nói chung là mình không thích làm những việc mình không thích, Nhưng mà mình thích làm DJ. tại vì mình thích, tại vì vô tình á mình là người rất là năng động, mình thích những cái gì đó sôi nổi, nó nhiệt huyết, đôi khi nó ồn ào. Thì rất là nhiều lần đi qua nước ngoài để tham dự những cái festival của nó đó, thì mình vô tình mình mê công việc này, tại vì thấy là cái người DJ á nó giống như ông vua vậy đó, biết là sao không? Vì nó kêu ngồi 100.000 con người ngồi xuống hết, thử không ngồi coi nó không mở nhạc clip một ngồi cái chết sao? Chết hết. Nhiều khi nhảy phải không? Ok, một vùng nhạc lên là nhảy rồi, lá trời ơi, một cái người hay điều khiển cao đám đông. Dạ nó rất hay với bộ. Mà chưa kể nữa nếu nó vui đi thì nó đánh nhạc cho mình vui, nó không vui đánh nhạc cho mình buồn luôn. Ủa mà bị gặp DJ nào đánh nhạc cho buồn luôn? Gặp rồi chứ, trời ơi, giống như là bữa đó nó bực bội hay sao đó, đánh nhạc mà mình cũng bực bội theo luôn. Nó rất là nặng. Phải không? Có hỏi mọi người xung quanh ai cũng bực bội giống vậy? Mà xung quanh đừng có tâm nữa, mọi người thấy nó nặng nề. Ý nghĩ đó là cái chiêu của DJ, là khi quá nặng nề rồi đó, thì khúc cuối đó sẽ nói đã bừng. Hay với bộ, điều khiển cảm xúc người khác đâu phải dễ đâu. Giữa producer với là DJ nó khác nhau, chỗ là producer là tạo nên một bài nhạc, DJ là phải gom tất cả các bài nhạc để tạo thành một cái mood chung. Thì nó đi không có đường dây từ đầu bằng làm cái gì, cuối cùng nó sẽ được cái gì đó không đó. Dustin có đọc cái bài báo mà Yến trả lời phỏng vấn là ba mẹ vừa nghe nói mình tạm gác nghề người mẫu chưa kịp vui mừng thì đã thảng thốt quay ra nhận ra
chuyển qua làm DJ? Cuộc đời ba mẹ Yến lúc nào cũng phải bất ngờ, cứ còn phải út nữa chứ. Tại vì làm người mẫu là một cái nghề quá là thị phi rồi, phải thức khuya dậy sớm, rồi công việc không ổn định. Rồi bây giờ là DJ nữa thì mẹ nghĩ trời ơi giờ đâu mà ngủ. Vậy tại sao Yến lại nhận lời làm next top model? Nhưng mà vấn đề ở chỗ là người mẫu vẫn là đam mê của Yến. Nhưng đến khi gọi là Yến tại sao Yến không đi diễn nhiều nữa, bởi vì mình cảm thấy mất lửa. Mất lửa cái sàn diễn, bởi vì sao? Bởi vì diễn cái sàn diễn nó không có gì mới mẻ. Nghĩa là xung quanh mình không có ai gọi là có cái tinh thần, tạm gọi là tinh thần chặt chém đi. Tinh thần chặt chém giống như những đàn chị ngày xưa, tạm gọi mà thật ra chặt chém ở đây không phải là chặt chém gọi là vô học đâu. Chặt chém ở đây có nghĩa là khi lên sân khấu, mỗi người luôn luôn có một thần thái riêng hoàn toàn khác nhau. Mỗi người luôn luôn muốn thể hiện hết mình. Những gì bạn mà người ta có khả năng để người ta cảm được bộ đồ đó. Ví dụ như một áo dài đi, với Yến sẽ diễn khác, nhưng với Ngọc Quyên đi, nó sẽ diễn hoàn toàn khác. Nó sẽ chống nạnh lên. Nhưng Yến sẽ diễn khác. Yến sẽ diễn mà đó một cái rất là một cái quý phái hơn, nhưng Quyên sẽ diễn thời trang hơn. Mỗi người họ sẽ có một cái cách để thể hiện bộ trang phục đó khác nhau theo cách họ cảm, nhưng mà một cách nó rất là có tâm. Chứ còn bây giờ thấy thì người mẫu không giống như là họ không có hết lòng. Nhưng mà đó là nhiều khi là cái ý mong muốn của nhà thiết kế, của nhà. Chẳng ai mong muốn một người mẫu mình mà diễn không cảm được trang phục nào, họ không ai mong muốn điều đó. Đôi khi biết được cái tinh thần runway càng ngày càng nhiều hơn. Là runway nghĩa là sao? Runway nghĩa là đừng diễn quá nhiều, như động tác tay chân, như một cái cá nhân. Đúng, nhưng đâu có phải bạn cảm một trang phục đó bạn phải diễn nhiều vô đâu. Chỉ là một cái xoay, một cái nhẹ thôi, nhưng mà quan trọng là ánh mắt. Tay chân diễn lố được, nhưng mà ánh mắt á, một cái mắt khẳng định, không làm quá được. Phải làm giả hội đi, nhưng mà hầu vô cá đúng không? Rất là sang trọng đúng không? Thế này. Cái phải từ từ, mới hay một bộ đồ. Phải đến 1-2 bao. Ý luôn luôn để cho mình một cái làm gì đó phải 1-2-3. Ồ, 2 cái. Có nghĩa là 3 đi sẽ đổi, cứ 3 đi sẽ đổi cái của mình làm cho mình nói ra sẽ mất tiền mất bí quyết luôn. Còn ví dụ như mình diễn quay, thần thái phải khác, phải mạnh, phải strong, thì lúc mình ra mình chưa vậy. Ánh mắt nó phải có cái gì ở trong đó. Nói chung là ý diễn luôn, cái tinh thần của ý diễn là mình muốn khán giả tôn trọng mình. Không có ghét nhất là khi mà đang diễn mà cảm nhận là người khác có người khác bấm điện thoại hay là ngồi làm chuyện khác, mà mình muốn nhìn diễn ai cũng phải nhìn hết, thì bắt buộc mình phải bỏ vào đó cái tâm của mình trong đó thì người ta diễn, người ta cảm nhận được, người ta sẽ xem. Cái nhìn next top của Mỹ đi, người ta hướng cái người mẫu của là đi theo những cái hướng là high fashion đi, là hạn chế phải đưa cái tôi của mình quá nhiều vô sàn diễn. Ý nghĩ như sao? Cái tôi của mình đúng là những động tác tay chân đi thì không nên hạn chế, bởi vì ngày xưa có khoảng 20 năm trước thời trang thế giới hay diễn rất là diễn cái cá nhân là diễn rất nhiều, diễn tay diễn chân, giống như mình những năm 10 năm về trước chẳng hạn, đó là hơi over. Thì bây giờ họ thiết chế lại, vô tình họ làm những cái dàn người mẫu nó hơi giống robot. Ai cũng giống ai, bạn nào ra cũng giống nhau. Ngay vậy, nhưng mà tính ra người mẫu của họ cái lại gọi là vedette, họ những người có chất, nó luôn luôn có những cái riêng trong cách diễn, trong bước đi. Nhưng mà nếu Yến nói vậy á thì nó chỉ dành cho những người mà gọi là first face hoặc là vedette thôi, thì họ có quyền làm như vậy. Không, thật ra chẳng hạn như nếu một người một tôi diễn ở giữa, nhưng mà tôi diễn bằng rõ ràng tôi diễn tôn trọng bộ đồ, ý nó không cần phải diễn cá nhân quá nhiều, mình diễn bằng thần thái. Thì nếu bạn là một người mẫu có chất, bạn cái gì bạn diễn có tâm, thì một ngày nào đó chắc chắn bạn sẽ lên vị trí kia. Bởi vì nhà thiết kế sẽ nhìn ra được điều đó mà. Mình chứng rõ ràng nhất là cái show vừa rồi như anh Đỗ Mạnh Cường đi, nếu cái đầm nó không diễn như vậy thì chắc chắn anh sẽ đi luôn cái đầm. Phải diễn như thế, bởi vì cái đầm bay rất là bay, mình phải diễn cho người ta thấy được là cái đầm rất là bay bổng. Quay lại next top nè, theo Yến thấy thì so sánh với cái next top của Mỹ á, cái Việt Nam của mình nó đã làm được cái điều mà gọi là tôn trọng được cái bản gốc không, hay là phá hỏng banh cái bản gốc rồi? Yến thấy về chương trình next top khá là bám sát ở cái bản gốc, ở những điểm về mặt thử thách. Về thử thách thì luôn luôn là những thử thách đề ra cho người mẫu. Đối với mùa này thì Yến cảm thấy là nó khá là bám sát bản gốc. Cái drama ở trong nhà chung của Việt Nam của mình với bản gốc, Yến thấy nó giống, có tôn trọng bản gốc không, hay là ở đây mình làm quá? Nói thật nha, cái mình cảm nhận á, về ở bên phương Tây á, họ cái sống thoáng quen rồi, ngay cả người bình thường cũng vậy. Người bình thường họ có những cái giao tiếp rất là dễ gần, họ rất là thoải mái, họ không có quá ư là kiểu cách. Đúng. Họ không phải là nó vậy. Đúng rồi, rất là fun, rất là và thoải mái, welcome lắm. Và đôi khi Việt Nam mình cũng đang dần dần hướng theo cái đó, nhưng mà vẫn không thể nào mà bỏ những cái giá trị văn hóa truyền thống xưa kia, xưa cũ. Cái cách mà giao tiếp á,
Họ luôn luôn là phải có cái gọi là Phải giữ thể diện, phải có cái mặt. nề nếp, từ từ rồi quy chuẩn, quy cách. Nếu mà ngồi phải thế này thế kia thì vô tình những cái mà chửi nhau, đánh nhau bị hơi quá so với người xem, mặc dù người ta cũng muốn coi những cái đó chứ phải không. Mặc dù họ cũng trông chờ những cái drama, những cái gì đó nó ngoài cái sức tưởng tượng của họ để họ xem, nhưng khi mà cái ngoài sức tưởng tượng đó nó đi hơi quá chẳng hạn, hoặc là nó bị lố chẳng hạn, thì bắt đầu quay sang chửi, thì sẵn sàng dùng những cái lời nói rất là tệ hại để chửi và phán xét. Đôi khi nhưng mà phán xét đó nó hơi quá, hơi nặng. Nhưng mà Yến là khán giả, Yến thích xem những phần gì trong Next Top? Cá nhân Yến là khán giả chắc chắn Yến chỉ thích xem những phần chuyên môn và nhất là phần loại. Nó sẽ có nhiều cái hay về những cái nhà chung. Yến nghĩ là bởi vì một tập sẽ quay trong rất nhiều ngày và lên sóng chỉ có khoảng 15 phút cho một phần đó. Thử hỏi mười mấy ngày mà đem ra chắc lọc cũng như những cái mấy ngày đó có chuyện nói không? Chắc chắn có chuyện nói. Cô ấy nói với tôi với bộ mặt rất là kinh kiệm. Chị lấy cái giường đó nha. Cái sân này cũng phải. Chị chẳng có quyền gì mà chị lấy cả khi ở trong phòng này. Ủa? Nhưng mà chị là một nhà chung, xin lỗi nha. Nếu mà chị là người tử tế thì chị phải nói là các em cho chị mượn chứ không phải là chị lấy. Chị có quyền gì mà chị lấy. Chứ bây giờ nếu một tập quay trong một ngày cho nhạc và bao nhạc luôn á, tại vì một ngày không thể nào nói lên tất cả mọi thứ. Vậy Yến thấy cái The Face là cái chương trình mà đang gọi như là đặt lên cán cân của Next Top Model All Star, thì tại sao The Face năm nay lại không có một cái gọi là drama gì quá nổi trội mà thật ra người ta nói là còn quá nhạt? Thì Yến nghĩ sao? Yến nghĩ là do cái lượng thí sinh. Yeah. Tại vì đối với những người mẫu mà nó điên hơn người bình thường. Người nghệ sĩ đó nói chung á thì vẫn trong người cái tố chất là điên và phải điên mới làm nghệ thuật được. Thì cái điên nó vô tình khi mà 13, 14 cái điên ở chung với nhau thì nghĩ đi, có phải sẽ bộc phát là những cái là không thể tưởng tượng được không? Thì chắc chắn những cái không tưởng tượng đó nó sẽ đi, có những cái nó ở trong tầm kiểm soát, những cái vượt ngoài tầm kiểm soát. Thì khi vượt ngoài tầm kiểm soát chắc chắn sẽ bị nhắc nhở. Còn đối với những cái comment hay là những cái dư luận họ lại bảo là sẽ không đuổi lại thẳng cổ. Thì bây giờ nếu như mà đuổi thì ok, đuổi hết một lần 5-6 đứa hơn. Thì sau đó chương trình dẹp đóng sớm, không gì coi, không gì để coi nữa, đúng không? Đồng ý không? Yeah. Nếu mà để đuổi hoặc là công bằng á thì đuổi hết một đám luôn. Tại đứa nào cũng trong đa hết. Đúng rồi, đứa nào cũng có chen vào phần đó mà. Rồi sau đó là không loại, mọi người lại bảo ôi diễn này nọ kia là không loại để đủ tập này nọ. Cái gì cũng hay nói được. Nếu mà The Face năm sau mà mời Hoàng Yến thì Hoàng Yến muốn ngồi cùng hàng với lại những ai? Chắc chắn Yến sẽ muốn ngồi cùng với những người ngang thời với mình, hoặc những đàn chị của mình, thế thôi, chứ mình không bao giờ muốn ngồi với Ví dụ như trong những người mà em. ngang thời với lại Yến thì hình như bây giờ còn Thanh Hằng là còn hoạt động. ngồi chung với Thanh Hằng chẳng hạn, hay những người bạn đàn chị của mình rất thích ngồi chung. Nhưng mà Yến nghĩ là Yến với Thanh Hằng sẽ có những cái điểm khác biệt gì, nhưng mà đang mang đến những cái màu gì khác biệt đó. Còn những người không an toàn sẽ luôn nhận được những hai hướng, một là được tích cực, hai sẽ dễ bị chửi hơn. Thì Yến luôn luôn chấp nhận là người không an toàn. Chị Hằng thì luôn luôn làm cái phạm vi an toàn, và cái an toàn đó đối với chị Hằng là một cái thật sự lựa chọn thông minh. Bởi vì cá nhân mình có rất nhiều người khuyên mình là tại sao không như thế, nó sẽ đem lại rất nhiều cái lợi cho mình về mặt quảng cáo nè, hay là về những về mặt quan hệ nè, nhưng mình vẫn không chọn cách đó bởi vì cá nhân cái tính nó vậy rồi, không chịu ngồi ở yên chỗ được. Nói về dàn diện mẫu trẻ bây giờ nè, thì theo Yến là có một cái tên nào Yến cảm thấy là hội đủ yếu tố sắc tóc có thể trở thành một siêu mẫu của thời bây giờ? Để gọi là hội đủ yếu tố thì rất nhiều bạn hội đủ yếu tố, nhưng đa số vẫn còn thiếu chút xíu. Các em đều bị thiếu chính là cái sự siêng năng, mà cái sự cảm nhận, siêng năng tìm những cái khác của mà những người nước ngoài đã từng làm được mà bản thân mình không làm được. Họ thiếu những cái đó, họ thiếu sự cạnh tranh đối với nước ngoài á. Cạnh tranh trong nước cạnh tranh làm gì? Cái thiệt á, cạnh tranh trong nước chả gì để cạnh tranh á. Hồi xưa Yến có từng nghĩ là cái thời của mình đáng lẽ là mình cũng chuẩn bị để có một cái vóc dáng kiểu rất là mảnh khảnh để tấn công thị trường nước ngoài. Thật ra cái mà Yến nghĩ khi mà Yến có một dáng mỏng mảnh khảnh không phải là Yến tấn công về nước ngoài đâu, mà là Yến thỏa mãn bản thân của Yến trước. Tại vì mình rất thích ốm, cá nhân mình chỉ muốn chọn nhìn những người mẫu ốm của mình thôi, cái điều muốn chảy nước miếng luôn. Thèm lắm. Nhưng mà cái gì nó khắc nghiệt quá. Những bạn trẻ đi cứ nghĩ là làm người mẫu là phải kiểu phải ốm thì là ốm, mà bây giờ nếu mà bị lỡ mà che mập một cái thì nè, ốm xong đã, ốm nè, mọi người kêu ốm quá, thấy ghê quá, xong rồi chiều lòng mọi người mập lên, chửi mập quá vậy chị, rồi mọi người hốt không độ vậy chị. Đó mình nghĩ là biết gì xưa mày bảo ốm ủa sao mà mập thì cực chứ ai cực. Mà cơ bản là gì, mập thì dễ, ốm nó có dễ đâu. Nên mình hối hận, đó là sự hối hận lần đầu tiên trong cuộc đời này. Bây giờ quyết tâm là nếu ai nói gì cũng kệ, không nghe nữa, mình thỏa mãn mình được rồi, mình thấy mình ốm là được rồi. Bây giờ có một cái thử thách cho Yến nói chuyện hay quá, dễ thương quá. Tư vấn tâm lý bây giờ chưa? Cũng có sơ sơ mà tư vấn xong người ta khùng hơn nữa mà. Yến sẽ làm chị Mã Lệ Phi Xuân. Well.
Chị Mã Lệ Phi Xuân ơi, em hiện tại cao 1m50, em ước mơ trở thành siêu mẫu như chị Trời Võ ơi. Hoàng Yến. Em phải làm sao? Chị Mã Lệ Phi Xuân hãy tư vấn cho em với. Chị nghĩ em thi rất được luôn, thi rất được luôn. Được, nhưng mà tiền nào đi có rất là ru nữa. Không biết nữa, cái qua nước ngoài kiếm rồi đó. Chứ bây giờ 1m50 mà mình làm siêu mẫu chắc đó cùng lắm, chứ có thể làm chụp ảnh từ đây lên thôi. Nếu mà đẹp. Chứ còn người mẫu thì diễn chết thôi. Siêu mẫu khó lắm. Nặng lại được hơn. Tiếp theo, có phải tình yêu phải đi liền với tình dục? Em và bạn trai em yêu nhau được 3 năm. 3 năm học cao đẳng, bạn trai em đối xử với em rất tốt, yêu thương, chiều chuộng em. Em muốn gì anh ấy đều làm cho hết. Giờ bọn em đều có công ăn việc làm ổn định, mỗi người làm mỗi nơi nhưng vẫn hay về thăm em và hỏi thăm em này nọ. Cách đây không lâu, bạn trai em ngỏ ý muốn làm chuyện ấy với em, nhưng em không đồng ý. Cuối cùng là chia tay. Có đáng tiếc hay không? Thì bây giờ chị nói đơn giản thôi, tình yêu chắc chắn phải có tình dục. Nhưng có tình dục thì chắc có tình yêu, nó vậy hiểu rồi đó. Vậy có đáng tiếc không? Chia Biết tay. chứ, tại chứ sao em cũng phải làm thôi. Chứ sao có làm thôi. Ừ thật. Đấy, em sinh con cũng phải làm mà. Không, có việc cách sinh con không cần phải làm. Vậy thôi em cũng lạ quá. Nếu là chị Mã Lệ Phi Xuân thì chị làm liền. Đúng rồi. Ok, không có đợi. Ngại gì. Em 18 tuổi Độ tuổi gì anh em? nhưng thích chị kia 25 tuổi. Chị hãy bày cách giúp em cưa đổ chị ấy đi. Trời ơi khó ha. Chị xưa giờ chị quen là toàn bạn trai lớn tuổi hơn chị thôi, chứ chị không bao giờ quen bạn trai nhỏ. Chị kêu chị có kinh nghiệm lắm. Mà muốn cưa một chị lớn tuổi hơn mình chắc chắn mình phải lớn tuổi hơn chị ấy. Một người phụ nữ 25 tuổi thì cũng chưa phải là cái độ tuổi gọi là quá lớn tuổi để mà em quá già chẳng hạn. Thì chắc chắn là họ vẫn cần một người đàn ông nào đó trưởng thành hơn. Chị nghĩ là em phải là một người đàn ông rất chín chắn, trưởng thành và có một cái gọi là cái sự chia sẻ. Không cần phải nói nhiều nhưng những cái mình làm á sẽ là những cái mà để cô ấy rung động. Nếu Mã Lệ Phi Xuân bị một em nhỏ tuổi hơn, Đầu tiên không cứ thuốc từ đi rồi đó. bỏ đi. Chứ không có ý Bỏ nghĩa. tại sao vậy? Gọi là nguyên tắc của mình là như vậy rồi. Mặc dù nguyên tắc đôi khi thấy nó có mọi người sẽ khó tính vậy. Nhưng nguyên tắc của tôi như vậy. Tôi không có người nhỏ tuổi hơn tôi vậy thôi. Và những người quá lớn tuổi hơn tôi cũng thích luôn. Ok. Cái già là thích rồi đó. Thích vừa vừa đúng không? Vừa vừa. Bởi vậy tới giờ đúng không? Lỡ mà Yến yêu một bạn nào đó, sau mới phát hiện ra là nhỏ tuổi hơn Yến. Có hỏi tôi chút không? Có chứ. Thẳng thắn lắm. Phải hỏi không? Đúng rồi. Tôi lên xe máy. Lỡ nó nói sao? Ai biết, lúc đó mà hầu như chưa ai nói xạo chứ. Ghét nhất cái nguồn cắm thù cái đắng luôn á. Thì nó lao. Ok. Cảm ơn chị Mã Lệ Phi Xuân, tư vấn tâm lý, dễ thương. Và thường ai tư vấn tâm lý Yến Thông cũng khùng hơn, không tỉnh ra. Hẹn gặp Mã Lệ Phi Xuân lại lần sau. Chơi này là diễn xuất theo những cái lá thăm này, trong những cái lá thăm này là có tên của những người nổi tiếng của Việt Nam. Yến với lại Đất Sinh mỗi người có một hiệp 60 giây. Mình sẽ làm sao diễn tả cho người kia đoán được nhiều nhất. Trong cái hiệp đó, người nào đoán được nhiều hơn thì người đó thắng. Tôi diễn thua tôi nhục lắm nè. Dùm chơi mấy hiệp? Chơi hết đóng ly thì thôi. Hết đi đó, ok. Chơi xong này về xỉn chắc hơn không lái xe. Ok. Đây là 6 ly nước, có 3 ly nước thường và 3 nước thánh. Yến phải nói là bây giờ tôi chấp nhận luật chơi này. Chấp nhận chơi. Chấp nhận lại, phải không? lại bước vô đây rồi phải chịu thôi. Ok. Không có lùi bước được, quân tử mà. Tù xì ai thua là đoán. Ai thua rồi đó, ai nó bị đoán, ai thua rồi nó bị đoán. Bị đoán, ok. 1, 2, 3. I'm sure. I'm sure. Chưa nghe bao giờ hả? Có câu khác không? Trời ơi, Có câu khác không? kim cương nhiều lắm. Kim cương. Lý Gia Kỳ. Đúng rồi. Do you have an ambassador that can dance too, eh? Ôi trời ơi. Tôi rất là vinh hạnh. Chị Hà. Đúng rồi. Chị Hà ra nói khá là khó ra đấy. Còn này là một người mẫu. Còn mẫu là dễ nè. Hồi xưa đi catwalk mà đang đi nè, dạo chân cũng bình thản. Biết không? Tôi hả má? Không. Tôi té mặt mình thẳng mà. Hoàng Yến là một kiểu khác. Qua. Ca sĩ. Quen lắm nè. Nắng năm xa dần. Sơn Tùng. Tiếp. Đây là người mẫu. Người mẫu hồi xưa đi catwalk là đi là vậy nè. Bây giờ tới điểm catwalk phải không? Tung váy. Vũ Phương. Chưa? Tung váy lần 2. Nhìn qua đây là Lý. Dỗ Hoàng Yến. Tung váy mấy lần? Tung nào hết là đẹp, hết tung tung luôn. Rồi. Đây, người mẫu luôn. Vũ Phương. Cũng gì vậy hả? Vũ Phương
Lộn rồi hả? Giờ này sao ta? Tóc ngắn. La Ủa chứ là diễn làm sao? vậy thôi, lên dưới phương này à. À Đó, cổ vô xuống rồi mất cổ. đó, lên. La là phải có cổ. Lên. Còn người này là các em người nói sao ta? Người Bắc nữa nè, là người Bắc rồi đó. Người mẫu hả? Chung Trời ơi, tôi quá mệt mỏi rồi là ra rồi. quá mệt mỏi rồi. Tôi quá mệt mỏi rồi. Quá mệt mỏi rồi. Quá mệt mỏi rồi. Đỗ Hoàng Yến, Chè đậu đen. Người mẫu dính chè đậu đen. Hoàng Thùy, Người mẫu mà không có mày. Mai Ngô, Người mẫu mà đi làm được face em hiểu không? Em hiểu dương miệng. Phạm Hương. Cái đê, ca sĩ mà nói tiếng Hàn. Harry Won. Ok. Tôi có muốn thăm nói chuyện với chị. Mà Minh Tú hả? Diễn viên má là khó quá. Khó. Gì nói ta, biết đâu chạy không nói chồng hay đi quên dễ rồi, đoán được liền rồi. Thôi đi hay dạ đâu mọi Hợp vệ sinh sẽ rồi mỗi đứa một ly. Thôi tôi chọn cho bà chọn tôi. ok chơi. Tôi chọn cho bà số 5. Chọn số 6 cái bên đó. Vô cũng ly. Mẹ chết rồi. Lẹ lên. Là gì? Mũi là biết rồi. Đã không? Hè cái này phật lửa luôn á, đúng tôi rồng luôn. Vậy là hai đứa thánh hết. Còn 3 thường, 1 thánh. Đứa này bóc cũng thánh là hên lắm luôn, hiểu luôn ha. Tại vì cái này chơi quá là nhanh cho nên là hết trò chơi, cho nên phải chơi thần gia cách cảm. Thần gia cách cảm là hai đứa cùng phải nói cùng trả lời một lúc, trả lời giống nhau thì thoát, trả lời khác nhau là mỗi đứa ly. Với chúng nó thánh là hiểu rồi phải không? Hiểu rồi. Đọc câu hỏi nha. Ok. Khi đi tắm, bạn cởi áo hay cởi quần trước? 1, 2, 3. Áo. Cái áo, ai rồi. trả vậy? Cái quần trước lạ lắm luôn, dễ rồi. Ủa nếu mà mặc đầm thì sao? Tụi mà tụt lên trên đúng không? Tụt lên trên. Là dễ nhất rồi. Không ai tụt dưới không? Không thường đa số tụt lên trên không, không là đầm rộng quá thì tụt xuống dưới nha. Dưới. Tiếp. Khi hôn nhắm mắt hay mở mắt? 1, 2, 3. Nhắm. mắt. Mở con bệnh lắm. Bệnh lắm biến thái mở được. Hôn nhắm mở sao? Không, những người mà hôn mà mở mắt là những người đó đề phòng. Không yêu thật sự. Ừ. Có bao giờ gặp ai hôn mà mở chưa? Mình nhắm hôn thôi biết mình ta mở hay không. Hay quá. Không chân thật. Tiếp. Thích thay đổi quá khứ hay thấy trước được tương lai? 1, 2, 3. Thấy trước tương lai. Tại sao? Tại quá khứ mình nói mình quyên năng đắc mà không bao giờ hối hận gì đã làm mà thấy tương lai thôi. Thấy trước được tương lai chứ thấy được. Không, cái ước gì có còn mấy thời gian của mèo Doraemon được rồi. Sẽ đi đến khoảng thời gian nào? Coi mà sau này mình già rồi còn có đẹp hay không. Muốn đi tới mấy tuổi? Khi nào hết đẹp rồi được rồi. Kể tên một vật dụng bạn không thể thiếu khi đi quẩy. 1, 2, 3. Ba lô. Điện thoại. Cái gì? Đi quẩy là đi ba lô. Ba lô là mang sao? đồ, đựng đồ, cái mới có điện thoại luôn. Và đi quẩy mang ba lô hả? Đeo sau lưng nè, đi quẩy cũng phải mang đồ chứ. Đúng rồi, Đi quẩy là sao biết không? đi quẩy. Đi quẩy mang ba lô hả? Kỳ vậy? Ủa theo ba lô, tụi nó hay đeo ba lô nhỏ nhỏ sao đựng men nước quá vậy? nè. Chưa Đi thấy đàn ông mà. Chưa thấy một Với bánh bèo bèo đó mang nào. điện thoại. Ủa vậy? Còn không nếu mà ngoài ba lô này đừng nói là nó hợp phấn. Dặm mặt quậy xấu không dặm mặt là cái đẹp. Xin lỗi trước giờ tưởng bánh bèo. Bên ngoài phụ nữ tốt đàn ông. Bây giờ mình chọn với nhau đi. Tự chọn luôn. Tự chọn. Có lẽ mình an toàn. Ý nè. An toàn không? An toàn á. Mà nó nghe là nước chính hay nước Robinet vậy? Nước chính. Selfie để làm gì? 1, 2, 3. Facebook. Để đẹp hả? Ủa thì mình chụp hình cho mình chắc chắn là đẹp hơn người ta chụp cho mình rồi. Đúng không? Dù đưa dân người ta chụp cho mình đi, nghĩa là mình tự chụp nó ok để chị chụp cho. Em chụp không đẹp. À có nghĩa là An toàn, mình nói Ok, mình luôn luôn an đẹp toàn. đó. mà có chỉnh sửa app gì không? Không cần chỉnh sửa, mình tự chụp thấy an tâm rồi. Mình sao mà chụp mình? Nhưng mà nó có selfie mình cũng dành thôi để chị selfie cho em. Để chị cầm nhiều fan nó muốn chụp với mình á. Em chụp Để chị làm chụp chị chụp cho. Nhưng mà thật ra là người ta tưởng chị rất là thân thiện. Không, này tay nọ. chị dài hơn, dễ canh góc hơn. À. Không, đó cái cặp chị gầy thì sướng rồi đó, dài vậy đó. Rồi chọn đi. Chết cha. Việt lót không? Chúng Việt lót không?
Uống gì biết 1, 2, 3 nha. 1, 2, 3. Vậy là tôi mua Việt Lót. Chúc mừng. Giờ vậy lắm đi chị ba. Sau cái chương trình Next Stop này nè, Yến thấy Yến được cái gì, mất gì? Toàn là được thôi. Vậy đó. Được nhiều kim cương. Dạ. Là sao? Nè kim cương nè. Khổ Thức quá khuya ha. dậy sớm mà khổ đi không được ngủ nữa. Ừ. Mà mặt mình là nói là nổi tiếng luôn, là không bao giờ có mụn, nổi tiếng luôn. Lần đầu tiên cuộc đời mình hết rồi. Kim cương quá trời giàu luôn, bây giờ coi như đại gia đó, là đại gia kim cương rồi đó nha. Quay trở lại vậy rồi bắt đầu một cái cơn bão gọi là xuất hiện trên truyền hình vậy. Mà bây giờ cũng lớn tuổi rồi sao lấy chồng? Chồng là chuyện của duyên phận, tùy duyên. Chắc chắn là vấn đề là không bao giờ gọi là không bao giờ có, phải gọi là mình có đôi khi cái cơ hội đó nó ít, nhưng mà mình luôn luôn quan niệm là ít nhưng mà chất lượng. Có một người mình để ý là người đó cũng thích mình nè, nhưng mà người đó bắt Yến là phải bỏ nghề thì Thôi. mới nói, thôi luôn, mày Không, luôn. nó không còn nói xong câu luôn á, thì thôi luôn á. Bỏ nghề á, bây giờ làm gì giờ? Ngồi chỗ ở nhà không nuôi con cho nấu cơm hay đợi chồng về hết. No. Không thể nào sống được cuộc sống vậy được, không thể đi làm cái gì đó. Đấy. Không, ok em đưa tiền từ em làm em tự mở kinh doanh là không đưa tiền em sống mỗi ngày đi, giờ muốn mua đồ hiệu hết, ngày nào cũng được mua đồ hiệu vậy đó. Đó là chị nói không? Vậy là coi như để luôn rồi đó. Không bé đâu, sẽ có người đó. Mình tin là như vậy. Tin Cuộc à? sống chúng ta nên tin vào những mặt tích cực, đừng nên tin tiêu cực. Tiêu cực chúng ta sẽ không tiếp tục làm việc được. Không, mà Justin tin là Yến sẽ có chồng rồi. Mình sẽ có mà, không biết tuổi nào thôi. Thank you. Rất là vui và khá là khùng, mình được giải tỏa khi mà mình được thoải mái như vậy. Rất mong là vẫn sẽ giữ được góc dáng giống như mẹ mình. Dustin ơi khùng quá, Dustin ơi chịu không nổi luôn á. Mọi người hãy đăng ký kênh Dustin on the go để theo dõi những chương trình tiếp theo của Ba Story nha.